Và xin chúc những người may mắn làm quần quật nguyên cả năm, ngày đêm chắt chiu để kiếm từng xu, cuối năm thì không có dư. Tiền điện, tiền nước, tiền ăn, tiền xăng và cả tiền vay lãi năm, mua sắm lăng nhăng, cuối năm lại cười nhăn răng. Cũ đã qua, cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no, một nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà, tiếng pháo mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an lành. Đi với tôi mà về quê ăn Tết ở nơi đây, nhộn nhịp lắm là cái Tết ở miền Tây. Thăm quê ngoại thì chị hai đã nấu ăn cùng chúng ta thì cách khắp bên mọi nhà. Xuân năm nay đến, bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc, cùng rạo rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Một sừng hoa mai đơ, một bầy chim én đưa tin, chỗ xuân giáng chân thật xinh. Năm rồi em trăng gầy, năm này em mới tròn trăng. Đón xuân thay lòng bâng khuâng, vì em biết yêu rồi chăng. Anh chị nên sử dụng là sơn màu trắng để lớp lên trái mà trái dừa của mình. Cứ xịt đều trái dừa, mình cứ quơ lại, cứ giữ khoảng cách cái chai sơn là từ 20cm. Rồi mình lựa dừa già để chưng cho nó được lâu hơn. Rồi để tầm chừng 5 phút thì dừa nó sẽ khô lại. Rồi tiếp theo các anh chị sử dụng màu sơn màu vàng là mã đặc A218. Rồi anh chị có thể là sử dụng mình sơn qua một lớp trước. Mình cứ xịt sơn qua một lớp trước. Sau đó để khô rồi anh chị sơn lên lớp thứ hai. Rồi tiếp theo thì anh chị sẽ sử dụng sơn màu xanh.
cái mã màu xanh là A217. Anh chị cứ xịt lên trên đầu của trái dừa và ở dưới chân của trái dừa. Rồi sau khi phủ màu xanh lên, phủ màu xanh trước. Rồi ở đây mình có màu không cần phải khô, anh chị có thể tiếp tục là xịt một lớp màu vàng lên, xịt sơ một lớp màu vàng lên để cho nó tạo cái hiệu ứng là ra cái màu xanh non. Còn anh chị nào thích trái dừa của mình ra màu xanh non hết nguyên trái thì mình có thể xịt hết nguyên cái màu xanh luôn, sau đó xịt màu vàng chồng lên. Màu vàng thì mình cứ phun cho nó sơ qua thôi. Trường ra đề thi cuối kỳ dễ thôi, để học sinh chúng em về nhà ăn một cái Tết vui vẻ. Một năm cũ đã qua, cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no, người cùng nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà, tiếng pháo mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an. Xuân năm nay đến, bao nhiêu câu chúc. Gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc, cùng nhau rực đón xuân. Hy vọng một năm mới luôn bình an. Mẹ áo mây trường xanh, đạp gió nhẹ ngày đưa. Tình phố năm vàng, tình chinh chi tình ngày trường. Hàng trăm chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi. Nồng ấm từ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Chơi bài ngày Tết. Kiểu 1, nói không biết chơi. Chơi mất không? Gì mất? Không. Mình chơi cho vui. Không có biết chơi mất. 50 cho vui chứ. Ngày Tết. Hả? Rồi đi vào đi. Thôi. Tao về đi. Nope. Mình mày vặn nữa cho vui. Ui, bé tin con chó mà đừng mà chơi. Được chạy. Kiểu 2, chơi cho vui. Ta chơi cho vui thôi nha. Người 50 cho vui thôi. Mẹ ơi. Đây, trả đây, lấy đồng. Chạy, con nịt. Kiểu 3, hỗ trợ nhau. Ta hỗ trợ nhau nha. Ok, lùm lùm. Kéo. Kéo rồi. Tự quy rí. Bà đôi thông nè. Tự quỷ này. Tự quỷ sao nè, đụt ba bích. Khoan. Tự quỷ chị.
Từ từ. Năm cũ đã qua, cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no. Như một nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà, tiếng pháo năm mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an lành, chào một năm mới bình an. Mừng ngày Tết phố xá đông vui, người đi thăm đi viếng đi chơi, người lo đi mua sắm Tết, người dâng hương đi lễ chùa. Mừng ngày Tết ta chúc cho nhau một năm Tết sung túc an vui.